Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chuyên mục kể chuyện đêm khuya, mình sẽ đưa các bạn bước vào một thế giới quyền quý đầy bí ẩn tại Bắc Kinh hoa lệ. Hãy tưởng tượng nhé, một thái tử gia lạnh lùng tên Thời Châu, quanh năm đeo chuỗi Phật châu bí ẩn và luôn ôm một chú thỏ trắng nhỏ bé trong lòng. Nhưng điều gì sẽ xảy ra khi chuỗi Phật châu ấy vỡ tan? Chú thỏ trắng bỗng hóa thành một cô gái xinh đẹp mang tên Thời Ngộ. Liệu đây là phép màu hay một bí mật kinh hoàng bị chôn vùi trong quá khứ? Đừng rời mắt khỏi màn hình, vì hành trình khám phá tình yêu vượt thời gian và những ký ức đau thương của họ sắp bắt đầu ngay bây giờ với câu chuyện ngôn tình chuỗi Phật châu và thỏ trắng của tác giả Nhất Khoa Dụ Tử. Các bạn sẵn sàng chưa? Cùng mình khám phá nào. Chương 1: Sự xuất hiện của thỏ trắng. Tôi cũng không biết vì sao mình lại bị biến thành một con thỏ. Nhưng từ khi tôi có ký ức thì tôi đã ở bên cạnh Thời Châu, thái tử gia của Bắc Kinh. Là một con thỏ trắng ngoan ngoãn, không có điểm gì đặc biệt. Anh thích ôm tôi vào trong lòng, ngồi bên cửa sổ, một tay vuốt ve bộ lông trắng muốt mềm mại của tôi, tay còn lại thì vân vê chuỗi Phật châu niệm kinh. Chuỗi Phật châu trên cổ tay Thời Châu không chỉ là vật trang sức, mà còn là nơi anh gửi gắm những lời cầu nguyện thầm kín, những lời nguyện mà chỉ anh và Phật biết. Tôi không thích nghe những thứ này, bởi vậy những lúc nằm trong vòng tay anh, tôi luôn vô thức ngủ thiếp đi. Không ngủ thì thôi, ngủ một lần là nguyên một buổi sáng. Đến khi tỉnh lại, Thời Châu đã ôm tôi ra cửa, muốn đưa tôi đi tham dự một buổi từ thiện. Không có gì lạ, đương nhiên tiêu điểm của hội từ thiện này là Thời Châu, mà tôi chỉ là một con thỏ trắng nằm trong vòng tay anh cũng trở thành một đối tượng được người người ghen tị. Mọi người có mặt ở đây đều biết đã lâu Thời Châu ấy không quan tâm đến chuyện thế sự, chẳng qua hạng mục từ thiện này là hạng mục mà vài năm trước anh ấy thầu, vậy nên hôm nay mới đến tham dự. Bước vào sảnh tiệc, đối mặt là ánh đèn flash liên tục hướng vào, anh vẫn rất bình tĩnh, cúi đầu nhẹ nhàng vuốt ve đầu tôi, giống như đang lo lắng tôi không thích ứng được với ánh đèn xung quanh. Ngủ đi, ngoan ngoan. Sẽ xong nhanh thôi, xong rồi sẽ đưa bé về nhà. Giọng nói phát ra từ trên đỉnh đầu vừa ấm áp vừa dịu dàng. Đây cũng là lý do mà nhiều năm như vậy tôi cũng không chạy trốn khỏi vòng tay anh. Thời Châu đối xử với tôi rất tốt, kể cả khi tôi có náo loạn hay phạm sai lầm gì đó, anh cũng chưa từng phát cáu với tôi. Tôi an tâm tựa đầu vào cánh tay anh rồi dần chìm vào giấc ngủ sâu. Không lâu sau, tôi bị đánh thức bởi vài giọng nói ồn ào. Đây chính là con thỏ trắng của thái tử ra sao? Nhìn cũng chẳng có gì đặc biệt. Tôi đã từng gặp người phụ nữ vừa nói ra câu đó, vài ngày trước Chu gia đến Thời gia, cô ta cũng đi theo. Cô ta tên Chu Chỉ Yên, là thiên kim đại tiểu thư của Chu gia. Chu Chỉ Yên nhìn con thỏ trắng trong tay Thời Châu, ánh mắt thoáng qua một tia ghen tị. Ngày trước, cô từng mơ được anh nhìn mình như thế, nhưng đáp lại chỉ là sự lạnh lùng. Mặc dù Thời Châu không gần nữ sắc, nhưng vẫn luôn có rất nhiều cô gái muốn đến gần anh. Có người thì ham hư vinh, danh lợi, có người thì thèm muốn gương mặt lạnh lùng và thân hình quyến rũ của anh. Ai cũng muốn chạm đến đóa hoa trên đỉnh núi cao này. Cũng chẳng có gì là lạ. Chu Chỉ Yên vươn tay ôm tôi vào lòng, học dáng vẻ của Thời Châu vuốt vuốt bộ lông của tôi. Nói xem, thái tử gia của chúng ta thích Phật châu hơn hay là thích con thỏ này hơn? Đoán như vậy chẳng có gì thú vị cả. Người phụ nữ bên cạnh giật mình, cậu muốn thử anh ấy sao? Chu Chỉ Yên chớp chớp mắt, sao lại không? Cô ta vừa nói, vừa mạnh tay vò vò cả người tôi, cơn đau này khiến cơn buồn ngủ của tôi bay đi hết. Mùi nước hoa nồng nặc trên người cô ta làm tôi chóng mặt. Tôi nhảy khỏi vòng tay cô ta, muốn chạy đi tìm Thời Châu. Con thỏ đáng chết này, không chịu nghe lời chút nào. Tôi chưa chạy được mấy bước thì đã bị Chu Chỉ Yên túm tai. Chân tôi treo lơ lửng, hai lỗ tai bị cô ta nắm lấy. Xin đấy, Thời Châu không muốn gặp cô thì cũng đừng có chút giận lên tôi chứ. Tôi không chịu, tứ chi vùng vẫy cố thoát ra, vô tình làm xước tay cô ta đó. À. Cô ta kêu lên một tiếng rồi buông tôi ra. Tôi nhanh nhảu chạy thật nhanh, càng lúc càng xa mấy cô đó. Chạy được nửa đường, tôi được nhặt lên khỏi mặt đất. Nằm yên vị trong vòng tay quen thuộc. Tôi bám vào cánh tay của Thời Châu, càng lúc càng gần anh. Cảm nhận được sự an toàn, tôi cũng dần dần gỡ bỏ cảnh giác. Sao lại ở đây? Thời Châu cúi đầu hỏi tôi nằm trong vòng tay anh, không thèm đáp lại. Tức giận rồi sao? Anh vuốt đầu tôi, điều chỉnh tư thế một chút để tôi nằm thoải mái hơn. A Châu, một giọng nữ mềm mại nức nở truyền đến, anh nhìn xem. Chu Chỉ Yên vươn tay ra, có một vết xước nhỏ xíu xìu xiu trên nó. Em muốn ôm nó, ai biết được nó lại nhào tới cào em, con thỏ này không nghe lời chút nào. Cô ta vừa nói vừa lườm tôi bằng ánh mắt căm ghét. A Châu, nếu anh thích thỏ, em sẽ tặng anh một con thỏ cao sang quyền quý, con thỏ hoang này không xứng đáng với thân phận của anh chút nào. Thỏ hoang, cô ta nói tôi là thỏ hoang. Thỏ hoang thì thế nào? Là thỏ thì cũng có thỏ quyền. Tôi giơ tay giơ chân định nhào tới, vết xước trên tay cô ta chưa xử lý đã lành rồi, tôi sẽ cho cô ta thêm vài quyền nữa. Thời Châu vội vàng ôm chặt tôi. Nếu cần đền bù tiền thuốc men cứ đến tìm trợ lý của tôi. Còn nữa, tôi không thích người khác chạm vào đồ của mình. Thời Châu ôm tôi về nhà. Anh nới lỏng cà vạt,
cởi áo vest trên người ra rồi ném lên ghế sofa, vuốt ấn đường một lúc rồi đưa tôi đi tắm rửa. Thật thoải mái. Mùi nước hoa trên người của cô ả kia khiến tôi cảm thấy rất chóng mặt. Tắm rửa xong, anh giúp tôi lau sạch rồi sấy khô lông cho tôi. Đáng ra không nên đưa em đến đây. Rõ ràng tôi biết em không thích những thứ này. Âm thanh của anh dịu dàng đến mức tôi tưởng mình nghe nhầm. Thời Châu cụp mắt xuống, vành mắt ửng đỏ, còn giống một con thỏ hơn cả tôi. Gặp phải chuyện buồn gì sao? Tôi dụi đầu vào cổ anh. Anh nhấc tôi lên rồi đặt sang một bên, sau đó lại ngồi bên cửa sổ, ngây ngốc nhìn ra xa, bắt đầu lấy chuỗi Phật châu ra, di chuyển từng hạt một. Mấp máy miệng tụng kinh. Tôi nghe quản gia nói, trước kia Thời Châu không như vậy. Chẳng biết từ bao giờ, Thời Châu bắt đầu thu mình lại, một lòng hướng Phật, không có gì có thể làm nhiễu loạn lòng anh. Không hiểu sao, những gì mà mấy cô ả kia nói trong buổi tiệc từ thiện lóe lên trong đầu tôi. Tôi cũng tò mò muốn biết, tôi quan trọng hay Phật châu quan trọng. Thế là tôi bật nhảy lên, lấy hết can đảm dùng một chân giật đứt chuỗi Phật châu trong tay anh. Từng hạt rơi ra, lăn trên đất. Cả người tôi bỗng cảm thấy khô nóng, đầu óc choáng váng. Vài giây sau, tôi nhìn thấy ánh mắt khiếp sợ của Thời Châu, đôi môi anh run rẩy, trái ngược hoàn toàn với dáng vẻ không vui không buồn thường ngày. Chiếc gương bên cạnh phản chiếu lại bóng hình của tôi. Tôi biến thành người. A Ngộ. Anh thốt ra một cái tên xa lạ, bất ngờ chạy đến ôm chặt tôi vào trong lồng ngực. Chuỗi Phật châu nát, em quay trở lại. Liệu có phải là em không, A Ngộ? Hay chỉ là giấc mộng anh tự dệt nên sau bao năm chờ đợi? A Ngộ là ai? Cái tên này tôi cũng thấy quen quen. Nhưng còn chưa kịp nghĩ kỹ thì anh đã bế ngang tôi lên, lật người đè tôi xuống giường. Khuôn mặt của Thời Châu càng lúc càng gần tôi, tâm trí tôi trở nên trống rỗng. Không hiểu sao tôi bỗng cảm thấy hoang mang. Tôi nín thở, giây tiếp theo, một nụ hôn rơi xuống. Trong hơi thở chất chứa đầy mùi gỗ đàn hương của anh. Nụ hôn của Thời Châu mãnh liệt đến mức toàn thân tôi trở nên cứng đờ, anh từ từ nhắm hai mắt lại, dần dần dụi vào người tôi. Dường như đang trút hết nỗi nhớ nhung của rất nhiều năm. Tiếng động lớn đến mức người hầu trong nhà nhao nhao đến gõ cửa. Tôi há mồm muốn trả lời, nhưng lại bị ngăn lại. Cửa đã bị Thời Châu khóa chặt, không ai có thể vào được. Người bên ngoài lo lắng đến mức sứt đầu mẻ trán, thi thoảng dò hỏi Thời Châu có bị sao không. Nhưng Thời Châu cứ như không nghe thấy, anh vẫn không dừng lại. Anh mở to đôi mắt, tôi nhìn thấy bóng dáng của mình phản chiếu trong đó. Thời Châu nhìn tôi một hồi lâu, sau đó khàn giọng hỏi, em sợ sao? Tôi mím môi. Nói sợ cũng không sai, nhưng mà... Cánh tay của Thời Châu dần nới lỏng, anh vùi đầu vào cổ tôi, nhưng cũng không buông tôi ra. Tách, có cái gì nóng nóng rơi vào cổ của tôi. Tôi đưa tay ra sờ, thì ra thứ ướt ướt nóng nóng đó là nước mắt của Thời Châu. Anh đang khóc sao? Nhìn anh khóc, tôi cảm thấy rất khó chịu. Sao anh lại khóc? Anh không vui khi em biến từ thỏ thành người sao? Nghe đến đây, anh sững người một lúc, ánh sáng trong mắt cũng dần mờ đi. Anh lấy lại lý trí, từ từ buông tôi ra, anh xin lỗi. Anh đi lấy quần áo cho em. Dứt lời, anh kéo một tấm chăn quấn quanh người tôi. Tôi thò đầu ra, quấn chăn đi lung tung trong phòng. Chuyển từ động vật 4 chân sang động vật 2 chân, tôi cũng không cảm thấy có gì khó chịu. Anh lấy ra một chiếc sườn xám màu nhạt được thêu thùa tỉ mỉ từ trong tủ quần áo ra. Sườn xám được cắt may rất tinh xảo, như một bức tranh họa lại miền sông nước Giang Nam, trên đó còn có một mùi hương nhàn nhạt, không giống mùi đàn hương trên người Thời Châu, nhưng rất dễ ngửi, tôi rất thích. Thay đồ đi. Tôi ngoan ngoãn đi thay quần áo, không ngờ chiếc sườn xám này lại vừa vặn với tôi đến như vậy. Sau khi thay xong, tôi chọc chọc bờ vai rắn chắc của Thời Châu. Xong rồi. Thời Châu quay đầu lại, vừa nhìn thấy tôi thì hốc mắt dần đỏ lên. Anh đưa tay muốn chạm vào chiếc sườn xám trên người tôi, nhưng khi đến gần lại lập tức buông ra. Căng thẳng như một đứa trẻ. Bao nhiêu năm bầu bạn, tôi chưa từng nhìn thấy anh thất thố như vậy. Đầu tôi dần nóng lên, vươn tay đến khóe mắt anh, giúp anh lau đi những giọt nước mắt. Tôi học theo dáng vẻ ngày thường của anh ấy khi an ủi tôi, nhón chân lên xoa xoa đầu anh. Không cho anh khóc. Một người đàn ông cao 1m9 như anh, chẳng lẽ lại bị một con thỏ nhỏ như em bắt nạt hay sao? Mắt Thời Châu càng đỏ hơn, nhưng lại dần nở nụ cười. Em không phải thỏ, từ giờ em cũng sẽ là một con người giống anh. Còn nữa, nếu là bắt nạt, em mới là người bị bắt nạt đó. Xem ra tâm trạng đã tốt hơn rất nhiều, có sức lực trêu chọc tôi rồi. Tôi thử di chuyển 2 bước, nhưng vừa mới di chuyển, tôi đã dẫm phải những hạt châu lạnh lẽo trên mặt đất. Đó là những hạt trong chuỗi Phật châu vừa rơi ra. Lúc này tôi mới ý thức được mình vừa mới làm gì. Nghe nói, chuỗi Phật châu này là do anh đến chùa xin, Tam Bộ Nhất Bái hơn 3.000 bậc thang để xin được nó. Vậy mà tôi lại làm hỏng chuỗi Phật châu này rồi. Tôi cúi người, nhặt lên vài hạt, trên đó đã xuất hiện rất nhiều vết nứt. Vỡ rồi, tôi muốn nhặt thêm vài hạt xem có hạt nào còn nguyên vẹn không.
Ngay khi tôi chạm vào hạt châu tiếp theo, Thời Châu đã nắm lấy cổ tay tôi. Đừng nhặt nữa. Xin lỗi, Thời Châu, em sẽ tìm cách đền lại cho anh. Tôi học theo dáng vẻ của anh, cầu nguyện với Phật Châu, tôi còn định tìm một cửa hàng nào đó xem có thể hồi phục được không. Phật Châu bị hỏng rồi, không sửa được đâu. Vậy phải làm sao bây giờ? Ánh mắt Thời Châu trầm xuống, vài giây sau, anh chậm rãi lên tiếng, Phật Châu bị hỏng rồi, từ nay em ở bên cạnh anh nhé. Có được không? Tôi dùng sức gật đầu. Rất bằng lòng. Ở bên cạnh Thời Châu, tôi rất vui vẻ. Thời Châu, vậy anh đặt cho em một cái tên được không? Anh thích gọi em là A Ngộ đúng không? Vậy em sẽ tên là A Ngộ. Nếu anh thích, tên tôi là gì cũng được. Không cần để ý anh thích gì, em cứ chọn một cái tên mình thích đi. Vậy, em cùng họ với anh được không? Em cũng thích cái tên A Ngộ này, từ giờ em tên là Thời Ngộ đi. Vừa mới lăn qua lộn lại một lúc, tôi bắt đầu cảm thấy buồn ngủ, bắt đầu ôm gối dựa vào giường của Thời Châu. Anh nhíu mày, đứng dậy mở cửa gọi quản gia. Chú Chu, chú giúp cô Thời thu dọn phòng một chút đi. Tức quá, nếu biến thành người thì không được ngủ với Thời Châu nữa sao? Tôi bất đắc dĩ đứng dậy, đi theo Thời Châu ra khỏi phòng. Lúc này người hầu ai nấy đều ngây người nhìn tôi. Ánh mắt của mọi người rơi vào tôi đầu tiên, sau đó lại nhìn xuống cổ tay Thời Châu. Chuỗi hạt đã biến mất. Họ không dám hỏi về chuyện của Thời Châu. Đến khi Chu quản gia đi lên, mọi người đều dùng ánh mắt thăm dò nhìn chú. Biểu hiện của Chu quản gia khi nhìn thấy tôi cũng chẳng khác gì bọn họ. Mọi người lịch sự gọi tôi là cô Thời. Tôi gật đầu theo phản xạ. Thời Châu dặn dò, cho người đến thu dọn đồ trong phòng này đi. Đồ trong phòng mà anh nói đến là những hạt châu rơi đầy trên mặt đất. Thời Châu ra ngoài nghe điện thoại, tôi nhàn rỗi ngồi đếm từng hạt rơi ở cửa. Kỳ quái, sao lại thiếu mất một hạt? Tôi cũng không nghĩ nhiều nữa, những người hầu vừa thu dọn vừa xì xào bàn tán cái gì đó. Tôi lập tức vểnh tai lên nghe lén. Anh Thời có một cô gái nhỏ bên cạnh từ khi nào vậy? Chuỗi Phật Châu đã đứt, cuối cùng Thời tổng cũng không còn một lòng muốn xuất gia nữa rồi. Nhưng mà, cô bé này họ Thời, liệu có phải là? Các cô ấy vừa nói được một nửa, đột nhiên quay mặt lại, vừa vặn nhìn thấy tôi đang nghe lén ở bên cửa. Tôi ngượng ngùng quay đi, họ cũng im bặt. Chương 2, bí mật của Phật Châu. Tôi nhận ra mình rất bất lịch sự, đành cố nặn ra một nụ cười sau đó chạy nhanh đến phía Thời Châu. Thấy tôi chạy đến, Thời Châu vội vàng cúp điện thoại. Tạm thời cứ như vậy đi, tôi sẽ tham gia. Anh tiện tay đặt điện thoại lên hộc tủ, sau đó cầm áo vest ở trên ghế lên. Anh có một bữa tiệc rượu phải tham gia. Thời Châu thắt cà vạt, ngón tay thon dài di chuyển tới lui, nhìn rất đẹp. Tôi chăm chú nhìn vào, hờ hững trả lời, vậy thì sao? Thời Châu ngừng lại, quay đầu nhìn tôi. Em đi ngủ trước đi, nếu có việc gì thì tìm Chu quản gia. Tôi nhảy nhảy đến cạnh anh, dương mắt tròn xoe lên hỏi, không thể đưa em đi cùng sao? Trước kia anh vẫn đưa em đi cùng mà. Thời Châu nghe xong, bất đắc dĩ cười cười. Anh vuốt vuốt tóc tôi, còn có một chút cương chiều, em bây giờ không phải thỏ, dẫn theo không tiện. Nhưng những buổi tiệc như vậy, chẳng phải có thể mang theo bạn gái đi cùng sao? Bạn gái hả? Như thế nào cơ? Tôi nghĩ một lúc, cẩn thận miêu tả, là kiểu bạn gái xinh đẹp, chân dài, mặc đồ màu đen, hoặc là mặc áo cúc ngực á. À, Thời Châu nhíu mày, sau đó cười khẽ, Thời Ngộ, trông em còn chưa đến 20 tuổi, không thích hợp làm bạn gái đồng hành trong những bữa tiệc như vậy. Vậy như nào mới thích hợp? Phải lớn lên sao? Cần bao nhiêu năm? Thời Châu khua tay, cho tôi nhìn thấy tôi chỉ cao đến ngực anh, có một số việc phải đợi em lớn lên mới được. Cuối cùng, Thời Châu đầu hàng trước sự làm nũng của tôi. Tôi bước lên chiếc Rolls Royce màu đen của anh, cùng anh đi dự tiệc. Khi Thời Châu xuống xe, rất nhiều phóng viên và người trong ngành đang chờ anh ấy ở cửa xe. Nghe nói lần này ngài Thời mang theo một bạn nữ đồng hành, chẳng phải trước kia ngài ấy luôn thờ ơ với phụ nữ sao? Tôi còn nghe nói ngài ấy không đeo chuỗi Phật Châu nữa. Không biết là con gái nhà nào mới có thể khiến ngài ấy phá giới. Nhìn kìa, họ tới rồi. Những lời này, tôi nghe được, Thời Châu cũng nghe được. Anh ấy giống như đọc được suy nghĩ của tôi, cúi xuống thì thầm vào tai tôi, đừng suy nghĩ nhiều. Thật ra tôi cũng chẳng có thời gian suy nghĩ gì nhiều, camera và ánh đèn flash khiến tôi cảm thấy rất không thoải mái. Tôi nắm lấy cánh tay Thời Châu, núp sau lưng anh né tránh. Sáng quá, Thời Châu che chắn cho tôi theo thói quen. Bạn gái của anh Thời trông rất trẻ, nhìn mềm mại đẹp đẽ như một người phụ nữ Giang Nam vậy. Cậu đừng quên, bạn gái cũ của Thời tổng cũng là mỹ nhân Giang Nam. Từ từ, hai người này có chút giống nhau. Thấy vậy, trợ lý bên cạnh vội đến đuổi những phóng viên kia, xin lỗi, hôm nay anh Thời không nhận phỏng vấn. Sau khi bước vào sảnh tiệc, Thời Châu sắp xếp cho tôi một chỗ ngồi yên tĩnh hơn. Em ở đây đợi anh một chút, đừng có chạy lung tung. Tôi ngoan ngoãn ngồi xuống. Em biết rồi, cũng không phải trẻ con nữa. Sau khi nghe tôi nói, Thời Châu lại cười. Gần đây, anh ấy cười rất nhiều,
khác với Thời Châu lạnh lùng chỉ biết niệm kinh Phật bên cửa sổ. Trông em chẳng khác gì một đứa trẻ. Tôi không tin nổi. Thời Châu, anh cũng không lớn hơn em nhiều lắm đúng không? Anh mới khoảng. Tôi đếm đếm ngón tay, 30 tuổi. Cũng không phải quá lớn, 30 tuổi cũng không tính là già. Thời Châu gõ xuống đầu tôi, 29, lớn hơn em rất nhiều. Thời Châu không vui lắm khi nói về tuổi tác. Ồ. Sau khi Thời Châu rời đi, tôi ngủ gật trên ghế lúc nào không biết, cuối cùng lại bị một âm thanh đáng ghét đánh thức. Đây là người phụ nữ thấp kém ở đâu lẻn vào vậy, lại còn ngủ ở đây. Bữa tiệc này cái gì cũng tốt, nhưng có nhiều người chẳng tốt chút nào. Tôi mở mắt ra, nhìn thấy Chu Chỉ Yên và một vài người khác. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Theo đuổi Thời Châu lâu như vậy cũng không thành công, vậy mà họ vẫn không nhận ra mình có vấn đề. Tôi khó chịu lên tiếng, ồn ào quá. Chu Chỉ Yên hình như vừa mới chịu thiệt ở đâu đó, nên mới muốn tới đây chút giận. Tôi đứng dậy, nhưng đầu nhìn cô ta, cô đừng nói nữa được không? Ồn ào quá đó. Chu Chỉ Yên hét cằm, vừa nhìn thấy gương mặt tôi, cả người cô ta sững lại. Làm sao có thể? Cô tên gì? Tôi ấn cái cổ cứng ngắc của mình, thản nhiên trả lời, tên Thời Ngộ. Nghe tôi nói xong, cô ta tái mặt vì sợ hãi, người phụ nữ đó không phải đã chết rồi sao? Đứa trẻ lớn như vậy từ đâu ra? Đứa trẻ? A Ngộ? Lẽ nào Chu Chỉ Yên quen A Ngộ? Cô biết A Ngộ sao? Tôi không rõ lắm, trước kia A Châu vì cô ta mà suýt mất nửa cái mạng, sau đó thì tới nương nhờ cửa Phật, chuyện này ai cũng biết. Cô tên Thời Ngộ, có phải cô là đứa trẻ được A Châu nhận nuôi không? Anh ấy nhận nuôi cô chỉ vì cô rất giống A Ngộ thôi. Trái tim tôi không hiểu sao đột nhiên trở nên đau nhói. Tôi không muốn nghe những lời này nữa, vậy nên tôi quay đầu bỏ đi, ai ngờ Chu Chỉ Yên đột nhiên nắm lấy cổ tay tôi. Em gái à, khuyên em một câu, đừng có mơ mộng hão huyền, em chỉ là một người thay thế thôi. Có phải người thay thế hay không, tôi không biết, giờ tôi chỉ biết là cô làm đau tôi rồi đấy. Cánh tay của tôi bị cô ta nắm chặt, rất đau, giãy giụa muốn rút tay ra thì cô ta càng nắm chặt hơn. Tôi cắn một phát vào tay cô ta. Cô là thỏ sao? Người phụ nữ bên cạnh Chu Chỉ Yên mở miệng lên tiếng. Chỉ Yên, có cô ta ở đây, Thời tổng làm sao có thể quên được người phụ nữ đó. Theo quan sát của mình, cô gái này chắc chắn có tình cảm khác thường với Thời tổng. Sau khi giải quyết công việc xong, Thời Châu đi tới, tôi cũng không nghĩ ngợi gì nhiều mà lao thẳng vào lòng anh ấy. Thời Châu cũng không né tránh, che chở tôi trong lòng. Gò má được dán vào cơ ngực rắn chắc của anh, còn có thể cảm nhận nhịp tim phập phồng của anh. Họ chưa kịp nói gì, tôi đã mách lẻo trước, Thời Châu, họ làm em đau. Tôi duỗi tay ra, trên đó xuất hiện một vết đỏ. Sau đó, tôi lêu lêu Chu Chỉ Yên. Thời Châu sầm mặt, nhìn kỹ vết đỏ trên tay tôi. Cô Chu có ý kiến gì với tôi sao? Tại sao lại làm khó dễ bạn gái của tôi? A Châu, không phải, em chỉ hỏi cô ấy một chút. Thời Châu hỏi tôi, cô ta hỏi em cái gì? Tôi nghĩ một lúc, cô ta hỏi em có phải đứa bé được anh nhận nuôi không? Tôi nhìn thẳng anh, muốn nghe câu trả lời. Thời Châu do dự một lúc, rồi nhẹ nhàng gật đầu, được rồi. Tấm gương trên tường phản chiếu lại hình bóng của hai chúng tôi, ở cạnh Thời Châu, tôi thật sự trông rất nhỏ bé. Ước gì mình có thể lớn nhanh hơn. Kể cả đã trở thành con người, nhưng tôi vẫn luôn thích ngủ như cũ. Dường như lúc nào cũng có thể ngủ, tôi ngủ nhiều hơn Thời Châu rất nhiều. Tôi đi theo anh một chút, sau đó thì mệt mỏi quá, làm nũng muốn anh ôm. Thời Châu vừa thở dài vừa ôm tôi lên. Em vừa mới đi được mấy bước đã buồn ngủ rồi. Tôi lè lưỡi với anh, em là con thỏ, ngủ lâu cũng có gì là sai, hơn nữa, trước kia anh vẫn luôn ôm em ngủ mà. Hai tay tôi ôm cổ anh, tựa đầu lên vai anh. Lần này không phải mang theo một chú thỏ, lần này là một đứa trẻ. Tôi tự tin nói, anh nói vậy mà, em là con gái nuôi của anh. Tôi nghiêng đầu nhìn anh. Thời Châu rất đẹp. Mũi cao môi mỏng, quai hàm thon gọn, làn da mịn màng, lông mày, đôi mắt thì lạnh lùng, rất ưa nhìn. Nhìn từ góc độ của một con thỏ, tôi luôn biết anh ấy rất đẹp trai. Giờ được nhìn ở góc độ này, còn đẹp hơn trong ấn tượng của tôi nhiều. Chà, bản thỏ thật là biết cách tìm chỗ dựa. Thời Châu, trước kia anh nhận nuôi em như thế nào? Tôi không nhớ được những gì xảy ra trong quá khứ. Anh ngẩng đầu nhìn trần nhà, suy nghĩ vài giây rồi nhẹ giọng nói, lúc đó có một con thỏ nhỏ chạy đến trước mặt anh, ăn vạ anh. Tôi không thể là một con thỏ không có đạo đức như vậy. Làm sao có thể như vậy chứ? Tôi cụp mắt, kiểm điểm lại bản thân mình. Đột nhiên, trên đỉnh đầu xuất hiện một tiếng cười. Lúc này tôi mới nhận ra là Thời Châu vừa mới trêu tôi. Buổi tối, khi trở về nhà, Chu quản gia đã sắp xếp xong căn phòng bên cạnh phòng của Thời Châu cho tôi. Ở hoàn cảnh mới, tôi lật qua lật lại, ngủ không yên. Trước giờ vẫn quen với việc được Thời Châu ôm ngủ, giờ này ngủ một mình trên cái giường lớn, tạm thời chưa thích ứng được.
Nửa đêm sét đánh, tôi giật mình vì sợ hãi, suy nghĩ một lúc rồi quyết định cất chân màn đi, lén lén lút lút chạy sang căn phòng kế bên. Cửa phòng của Thời Châu không khóa. Tôi chui vào lòng Thời Châu theo thói quen, giơ tay ra ôm eo anh. Thời Châu vỗ nhẹ lưng tôi. Tôi sững người, ngước mắt lên nhìn anh. Anh không mở mắt, khẽ nói, đừng sợ. Thời Châu dịu dàng dỗ dành tôi cũng thuận tiện vùi đầu vào lòng anh. Thấy anh đã ngủ say, tôi liều lĩnh sờ sờ cơ bụng của anh. Cơ thể Thời Châu rất dễ chịu, rất có cảm giác an toàn. Mùi trên người anh cũng rất thơm, là mùi đàn hương khi bái Phật. Chương 3, hồi ức và sự thật. Đột nhiên, tôi cảm thấy có gì đó sai sai. Thời Châu đột nhiên mở mắt ra, nhìn thẳng vào tôi. Tôi chột dạ, đang nghĩ xem nên ngụy biện như nào, nhưng anh ấy chỉ đổi tư thế, đặt tay tôi lên cơ bụng mình. A Ngộ ngoan, đừng làm loạn, ngoan ngoãn ngủ đi. Tôi sửng sốt, lúc này mới nhận ra từ sau khi mình lấy cái tên là Thời Ngộ, đây là lần đầu tiên anh gọi A Ngộ. Tôi chìm vào giấc ngủ sâu. Ngủ một giấc ngon lành đến tận sáng hôm sau. Tôi cảm nhận được bàn tay đang ôm eo tôi nới lỏng ra, rồi lại đột nhiên ôm lấy tôi. Tôi mơ mơ màng màng mở mắt, Thời Châu khẽ cau mày. Sao em lại ở đây? Nếu anh nhớ không nhầm, phòng bên cạnh mới là phòng của em. Tôi không thích dáng vẻ lải nhải của anh ấy, lập tức ôm lấy tay anh, vùi mặt vào lòng anh như trước kia. Thời Châu thở dài, sao hôm qua lại chạy đến đây, sợ sấm sét sao? Em, chắc là mộng du. Thời Châu cười cười, được rồi, mộng du. Có gì đáng cười đâu. Tôi ở trong vòng tay Thời Châu để anh bế mình, khi đi ngang qua chiếc tủ trong phòng, bên trong hình như có một chiếc hộp trong suốt, bên trong có một bức ảnh chụp. Chỉ một giây, Thời Châu đã bế tôi ra khỏi chỗ đó. Thời Châu, A Ngộ là bạn gái cũ của anh sao? Cô ấy, tên là Ôn Ngộ sao? Tôi cũng không biết mình lấy đâu ra can đảm để hỏi thẳng như vậy. Thời Châu bình tĩnh nhìn tôi, những ngón tay khẽ run đã bán đứng nội tâm của anh. Mỗi khi nhắc đến cái tên này, anh chưa bao giờ giữ được bình tĩnh. Ôn Ngộ là vợ của anh. Tôi ngước mắt lên, vậy còn em? Thời Châu nhếch môi, không trả lời. Tôi thò đầu ra, khẽ cắn đôi môi của anh. Không phải em làm chuỗi Phật Châu vỡ vụn, phải dùng chính mình đền bù hay sao? Ánh mắt của Thời Châu ngừng lại, vô hồn nhìn tôi. Em nghe ai nói vậy? Chẳng phải trên mạng đều nói vậy sao? Em vừa xuất hiện thì chuỗi Phật Châu bị hỏng. Thời Châu nhíu mày, đặt tôi từ trong ngực xuống sàn nhà. Anh nhìn thẳng vào tôi. Cái nhìn này khiến tôi rùng mình. Xin lỗi. Tôi chậm rãi cúi đầu xuống. Thời Châu chắc là tức giận rồi. Anh ấy không muốn tôi chạm vào người anh. Thời Ngộ, em còn nhỏ, đừng đọc mấy tin vớ vẩn trên mạng. Lại dùng lý do tôi còn nhỏ để thoái thác. Vành mắt tôi nóng lên, ngẩng đầu, tất cả tủi thân đều phát tiết ra. Em không nhỏ. Em thật sự không còn nhỏ nữa. Thời Châu, em rất thích anh, muốn được ở bên anh mãi mãi. Thời Châu, anh có thể đừng coi em như một đứa trẻ nữa được không? Thời Châu thở dài, Thời Ngộ, em cho anh thời gian suy nghĩ. Anh đóng cửa phòng rời đi. Trái tim tôi đau đớn, khổ sở đến mức phát khóc. Khi tôi còn là thỏ, Thời Châu là Phật tử, anh không có ham muốn gì trong cuộc sống, mỗi ngày đều sống như một cái xác không hồn. Trong cuộc sống của anh, chỉ có thiền và tụng kinh. Tôi không thích anh ấy như vậy, tôi mong anh sống vui vẻ. Đáng ra anh nên như vậy, anh nên có một cuộc đời rực rỡ, tại sao cứ phải giam mình trong căn phòng nhỏ này? Tôi ngồi bên khung cửa nhỏ suy nghĩ, Ôn Ngộ thật sự quan trọng đối với Thời Châu như vậy sao? Quan trọng đến mức có thể biến một thái tử gia ương ngạnh của Bắc Kinh biến thành một Phật tử như hiện tại. Nhưng cô ấy đã đi đâu? Chu Chỉ Yên nói cô ấy đã chết, nhưng tôi cũng chưa từng thấy Thời Châu đi tảo mộ. Tôi nằm bên cạnh cửa sổ, học dáng vẻ nhìn xa xa giống như Thời Châu trước kia. Liếc đến cửa chính, tôi nhìn thấy bóng dáng của Thời Châu. Anh đi ra ngoài, không đưa tôi theo cùng. Tôi đợi trong phòng, bắt đầu viết nhật ký. Nhưng nghĩ mãi không biết mình nên viết cái gì, cũng chẳng viết ra được. Một lúc sau nhìn lại, trên một trang giấy chỉ có rất nhiều chữ Thời Châu. Khi nào anh ấy mới quay về? Tôi mở cửa chạy ra ngoài, đúng lúc người hầu đi ngang qua, suýt nữa thì đâm vào nhau. Cô Thời, cô không sao chứ? Tôi vội xua tay, không sao không sao. Đúng rồi, thế mà tôi quên mất. Các người làm ở đây bao lâu rồi? Người hầu nhớ lại một chút, chắc tầm 5-6 năm gì đó. Thời Châu còn chưa quay về, tôi chán muốn chết, chúng ta đánh bài một chút được không? Quyết định chơi đấu địa chủ, trước kia Thời Châu từng dạy tôi, còn khen tôi chơi tốt. Không đợi người hầu đồng ý, tôi kéo người hầu ra phía phòng khách, sau đó tìm một bộ bài, túm thêm vài người cho đủ quân số. Đánh bài không thôi thì không có ý nghĩa, chúng ta phạt người thua phải trả lời câu hỏi của người thắng, hỏi cái gì cũng phải trả lời. Tinh thần hóng hớt của mọi người bùng chờ áy. Được, tôi cũng ok. Những người hầu khác cũng túm tụm lại để xem chúng tôi chơi.
Cô Thời, kỹ năng chơi của cô tốt thật, mới học chơi mà đã được như vậy rồi sao? Tôi nhìn lá bài trong tay, chắc là do vận khí hôm nay tốt. Trong đám người, bỗng có người thốt lên, giống hệt cô Ôn trước kia. Hả? Nghe được tin mình muốn thăm dò, tôi quay lại tìm người vừa lên tiếng. Có lẽ người đó nhận ra mình đã nói sai điều gì, lập tức im bặt. Tôi nhìn người đối diện, anh ta ấp úng, thật ra cũng không có gì đâu, ai chẳng có quá khứ. Tôi lập tức bỏ mấy lá bài xuống. Các người vừa thua rồi, trả lời câu hỏi của tôi đi. Thời Châu thích phụ nữ như thế nào? Người hầu quay đi quay lại nhìn nhau, do dự có nên trả lời hay không. Từ khi tôi biết Thời tổng, ngài ấy chỉ thích chuỗi Phật Châu và con thỏ siêu cấp đáng yêu đó, chưa thấy ngài ấy để ý đến một người phụ nữ nào khác. Tôi hỏi một vòng vẫn không tìm được đáp án mà mình muốn nghe. Xem ra phải đi bài tình cảm rồi. Quên đi, nói thật với mọi người, tôi thích Thời Châu, muốn theo đuổi anh ấy. Tôi vừa dứt lời, Chu quản gia vừa đi ngang qua lập tức ho sặc sụa. Tôi nói tiếp, vậy Thời Châu thích kiểu phụ nữ như thế nào, cụ thể là cô Ôn đó trông như thế nào? Tôi thề, hứa, đảm bảo rằng những lời họ nói sẽ không bao giờ đến tai Thời Châu. Họ mới dần buông lỏng cảnh giác rồi nói. Trước kia Thời tổng rất được lòng các cô gái, bên cạnh vô số người muốn nhào vào lòng ngài ấy, loại phụ nữ nào cũng có. Trước kia ngài ấy cũng khá đa tình, nhưng khi gặp cô Ôn thì không như vậy nữa. Chu quản gia chậm rãi đi tới, thả ra một câu, các người đừng có nói xấu Thời tổng nữa, nói thế mà nghe được à? Thấy càng ngày càng thu thập được thông tin, tôi tiếp tục hỏi, cô Ôn kém Thời Châu mấy tuổi vậy? Chắc là nhỏ hơn Thời tổng 1 tuổi, hoặc cũng có thể bằng tuổi, có lẽ gu của Thời tổng không phải những cô gái nhỏ chưa hiểu chuyện đời đâu. Không thích kiểu người như tôi sao? Vậy phải làm thế nào đây? Tôi cúi đầu xuống, giống như một chú cún vừa bại trận. Họ tiếp tục nói, cô Ôn chính xác là kiểu người Thời tổng thích. Nói thật, lúc mới gặp cô Thời, tôi còn tưởng cô là con gái của Thời tổng và cô Ôn. Đừng nói nữa, không nhìn thấy Thời Ngộ sắp khóc rồi sao? Lỗ mũi tôi chua chua, cố nén nước mắt, mọi người chơi tiếp đi, tôi buồn ngủ rồi. Tôi chạy về phòng, mở máy tính lên tìm. Làm thế nào để trở thành một người phụ nữ dịu dàng? Dưới bình luận đều là phải hiểu chuyện, biết có biết duỗi. Muốn nắm được trái tim của đàn ông, trước tiên phải đi qua dạ dày. Đề nghị này không tệ. Tôi nhanh chóng chạy vào phòng bếp, mở tủ lạnh, chọn nguyên liệu nấu ăn, chuẩn bị trổ tài. Cô Thời nhanh như vậy đã lấy lại được ý chí chiến đấu rồi sao? Nhưng sao tôi cứ có cảm giác cô ấy sắp làm nở ổ tung phòng bếp lên vậy? Cô Thời, không thể làm thế, không được. Bùm! Khi Thời Châu trở về, nhìn thấy phòng bếp chứng khí mịt mù, mặt mũi tôi lấm lem đen xì. Người hầu xếp thành một hàng, chờ bị phạt. Anh đừng trách họ, là em đòi tự làm, không cho bọn họ xen vào. Thời Châu cho người hầu lui đi. Có bị bỏng không? Anh lấy khăn ướt lau mặt cho tôi quay đi chỗ khác, không muốn để anh nhìn thấy bộ dáng này của mình. Anh lại nghĩ tôi là một đứa trẻ, cái gì cũng không biết làm cho mà xem. Tại sao lại khóc? Anh chậm chậm nói tiếp. Anh cũng không có trách em. Đừng khóc, được không? Về sau đừng làm những việc này nữa, em chỉ cần làm chính mình là được. Giọng nói của Thời Châu vô cùng dịu dàng, tôi dần ngừng khóc, ngẩng đầu nhìn anh. Anh dường như hiểu tôi đang nghĩ gì, nhẹ nhàng lau lau chóp mũi tôi. Không có bỏ rơi em, đi, anh đi mua bánh kem cho em. Em không nhớ sao, thỏ con, hôm nay là ngày kỷ niệm 3 năm em đến bên anh. Hai mắt tôi sáng lên, không còn chút lo lắng nào nữa. Vậy, em có thể có một điều ước không? Thời Châu, em muốn ở bên anh. Chương 4, tình yêu vĩnh cửu. Tôi vô cùng mong đợi câu trả lời của Thời Châu. Vài giây qua đi, anh mới từ từ lên tiếng, được. Tôi với Thời Châu. Anh đi đâu thì tôi đi đó, người ngoài nói tôi và anh ấy có mấy phần giống nhau, đồn đại rằng tôi không phải con gái nuôi của anh mà là con gái riêng. Đây không phải cha con, đây là vợ chồng. Thời Châu luôn quan tâm đến tôi, còn rất thích xoa đầu tôi. Sớm muộn gì lông của bản thỏ cũng bị anh xoa đến chọc lóc. Chúng tôi chưa công khai mối quan hệ. Vì vậy, khi Chu Chỉ Yên thấy tôi và Thời Châu đi cùng nhau, còn cố tình nói đều tôi. Thời Ngộ, cô có biết mình đang làm cái gì không? Cô xuất hiện ở cạnh Thời Châu chỉ khiến danh tiếng của anh ấy ngày càng xấu. Hiện tại người người đều nói cô là con gái riêng của anh ấy, nói bộ dáng trước kia của anh ấy chỉ là cố tình giả vờ thôi đấy. Tôi nghe hiểu ý của cô ta. Cô ta muốn tôi buông tay. Tôi nghĩ một lúc, sau đó chạy đến chỗ Thời Châu trước mặt cô ta. Còn nhiều thứ gây tổn hại danh tiếng hơn nhiều. Tiếp theo, tôi hôn lên khóe miệng Thời Châu. Tôi và anh ấy sẽ cưới nhau. Thời Châu mặc kệ tôi gặm nhấm môi mình, liếc nhìn Chu Chỉ Yên bên cạnh. Anh hiểu ý tôi, dùng bàn tay lớn của mình áp lên gáy tôi, đảo khách thành chủ. Anh dùng đầu lưỡi cạy mở bờ môi tôi, CUP đoạt hơi thở của tôi. Tôi bị anh hôn đến nhũn cả chân, mệt lả dựa vào người anh.
Ôm ôm. Thời Châu cười khẽ, được rồi. Vì vậy, dưới ánh mắt không thể tin nổi của Chu Chỉ Yên, Thời Châu ôm tôi rời đi. Thời Châu, anh quên Ôn Ngộ rồi sao? Cô ta hét lên sau lưng chúng tôi, giọng nói đủ to để thu hút mọi người xung quanh. Thời Châu dừng lại, trên mặt lộ rõ vẻ nghiêm túc. Ôn Ngộ là vảy ngược của anh. Tôi nắm tay Thời Châu, đáp. Tôi không muốn tranh giành gì với Ôn Ngộ. Tôi chỉ muốn ở bên người mình thích. Tình yêu và sự quan tâm của Thời Châu dành cho tôi đủ để khiến tôi không canh cánh trong lòng những điều đó. Thích một người mới cũng đâu nhất thiết phải quên hết đi ký ức về người cũ. Thời Châu, em buồn ngủ, muốn về nhà. Thời Châu nhỏ giọng, được. Về đến nhà, Thời Châu nhẹ nhàng đặt tôi xuống giường, tôi gối đầu lên tay anh chìm vào giấc ngủ. Trong lúc ngủ, trên đỉnh đầu xuất hiện một âm thanh rất nhỏ. Thời Ngộ, em không có gì muốn hỏi anh sao? Tôi lắc đầu, nhắm mắt lại, xoay người ôm eo Thời Châu. Em không muốn phá hoại quá khứ của anh, em chỉ cần tương lai được ở bên anh. Sáng hôm sau, Thời Châu biến mất. Gần đây, anh ấy rất hay đi ra ngoài, tôi thường xuyên không tìm được anh ấy. Tôi hỏi Chu quản gia, ông ấy nói anh đi tảo mộ. Cô Thời, cô đi tìm Thời tổng xem thế nào đi, lúc cậu ấy rời đi nét mặt không đúng lắm, tôi lo lắng. Trước khi đi, hình như cậu ấy ở trong căn phòng làm gì đó. Anh ấy đi tìm Ôn Ngộ sao? Suy cho cùng, tôi nói không để ý chuyện Ôn Ngộ là giả, tôi thật sự hy vọng Thời Châu chỉ thuộc về một mình tôi. Nhưng tôi cũng không thể ích kỷ chỉ vì bản thân mình mà bắt anh ấy phải quên đi người anh từng yêu. Ngoài ra, điều tôi lo lắng hơn cả là ngày nào đó Thời Châu sẽ mất đi hy vọng sống. Tôi vội vàng chạy vào phòng Thời Châu, nhưng trượt chân va phải chiếc tủ bên cạnh, khiến ngón chân đau như búa bổ. Không kìm được, nước mắt chảy xuống từng hàng, từng hàng. Lúc đó, một bức ảnh trong hộc tủ nhẹ nhàng rơi xuống bắp đùi tôi. Tôi nhịn đau, cầm bức ảnh lên xem, là một cô gái đang mặc sườn xám, còn Thời Châu đứng bên cạnh cô ấy, cười rất vui vẻ. Cô ấy chắc chắn là Ôn Ngộ rồi. Dáng vẻ của cô ấy và tôi thật sự rất giống nhau. Nhưng bản thỏ đáng yêu hơn cô ấy một chút. Tôi dựa vào tường đứng lên rồi đặt bức ảnh trở lại chỗ cũ. Liếc đến, tôi nhìn thấy một viên Phật châu, nó nằm trên kệ trong phòng Thời Châu. Viên Phật châu này bị nứt, chỗ khe nứt đang phát sáng. Không hiểu sao, viên Phật châu này vô cùng thu hút tôi, khiến tôi không kìm nổi mà chạm vào. Ngay khi tôi vừa chạm vào, vết nứt lập tức sâu hơn, dần dần vỡ ra thành từng mảnh nhỏ. Mà lúc này, từng mảnh ký ức đang liên tục ghép lại trong đầu tôi. Tất cả vui buồn và đau thương trong ký ức hiện ra, khoảng thời gian tôi và Thời Châu ở bên nhau hiện ra, tất cả dần dần tái hiện lại trong tâm trí tôi. Tôi nhớ ra rồi. Nhớ lại tất cả. A Ngộ, chính là tôi. Tôi chưa kịp nghĩ thêm gì thì Thời Châu đã ở bên cạnh mình. Vừa quay đầu nhìn, trông thấy đầu tiên chính là Thời Châu đang đỏ mắt nhìn tôi, hai tay anh đang run rẩy. Anh về là để. Thời Châu nhìn viên Phật châu nát tan trong tay tôi, nước mắt từng hạt rơi xuống. Thời Châu cẩn thận nâng tay lên chạm vào tóc tôi. Ngay cả giọng nói cũng run rẩy theo. A Ngộ, là em sao? Có lẽ, đây cũng chỉ là ảo giác thôi. Nhiều năm trôi qua như vậy, anh từng có ảo giác như vậy vô số lần, em đứng trước mặt anh, cười với anh. Anh không chắc chắn, thật sự không chắc chắn. Tôi không nghĩ gì nhiều, lao tới ôm chầm lấy anh. A Châu, là em. Chàng trai kiêu ngạo trong trí nhớ của tôi, lại vì tình yêu mà toàn thân dính đầy bụi bặm. Trái tim tôi đau nhói. Thật sự rất đau. Hóa ra từng câu trong kinh Phật đều là anh ấy đọc vì tôi. Cầu mong tôi luôn vui vẻ và khỏe mạnh. Anh cẩn thận ôm lấy tôi. A Ngộ, em còn trách anh không? Tôi lắc đầu. Làm sao tôi lại trách anh được? Khi chiếc xe lao đến, thứ tôi nhìn thấy chính là sự sợ hãi và đau đớn trong mắt anh ấy. Có lẽ anh ấy cũng hối hận vì hôm đó nặng lời với tôi. Hối hận vì đến khi tôi mất cũng không kịp nói lời yêu tôi. May thay, sau này chúng tôi sẽ còn một khoảng thời gian rất dài để từ từ bù đắp những tiếc nuối đó. Nhiều năm sau, tôi và Thời Châu nắm tay nhau cùng đi dạo. Thời Châu, thật ra anh có thể kể cho em nghe những chuyện quá khứ ngay từ đầu, để em mau chóng nhớ lại. Nhưng anh nghĩ nếu em không có những ký ức cũ, em có thể là chính mình mà không cần suy nghĩ gì. Dưới ánh mặt trời, mặt đất hiện lên hai bóng người quấn lấy nhau. Thời Châu, buồn ngủ quá. Được, chúng ta về nhà thôi. Từ nay, họ là Thời Châu và Ôn Ngộ, hai tâm hồn đã tìm lại nhau sau bao sóng gió. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện chuỗi Phật Châu và Thỏ Trắng của tác giả Nhất Khoa Dụ Tử đã khép lại trong vòng tay ấm áp của Thời Châu và Thời Ngộ. Một tình yêu vượt qua cả thời gian, ký ức và những hạt Phật Châu vỡ vụn. Các bạn thấy sao về cái kết này? Liệu Thời Ngộ có thực sự là Ôn Ngộ, hay tất cả chỉ là một giấc mộng đẹp mà Thời Châu không muốn tỉnh giấc? Hãy để lại ý kiến của các bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng nhau bàn luận nhé. Nếu yêu thích câu chuyện này, đừng quên nhấn like, subscribe và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình hấp dẫn tiếp theo trên kênh Gina kể chuyện.
Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào một đêm khuya đầy cảm xúc khác. Chúc các bạn ngủ ngon.